má mạnh khỏe hả con? Dạ, tía má con cũng mạnh hết. Đáng lẽ ra là tía con cũng đi lên đây đón bác. Nhưng mà tối hôm qua tía con bị Tào Tháo đường, cho nên là không có đi được. Chà, mệt dữ hen. Dạ. Thôi được rồi, có bay với John đón là được rồi. Đường xa xa xôi, ông bà lớn tuổi rồi đi cái về liền mệt lắm. Dạ. À, tía của con Hạnh sao rồi con? Ờ, chú ấy đã xuất viện về nhà rồi tía. À, vậy cũng mừng. Tía thấy đói bụng không? Hay là mình dựng cho nó ăn rồi về nha tía. Thôi, về luôn đi, tía nôn quá nên không có thấy đói. Dạ, đúng rồi đó bác, mình về nhà ăn cơm cho ngon. Chứ bác mới về đây, chưa có quen thức ăn ở đây, mà mình ăn thức ăn dọc đường á, sợ mất công, bác bị giống tía con nữa. Dạ. Ờ, còn cái chuyện tìm bạn gái thật hư ra sao rồi con? Chuyện đó... chuyện đó thôi để từ từ, khi nào có thời gian rảnh á, anh cho anh kể cho bác nghe sao nha bác. Mà bác gái với lại bác anh chị ở bển cũng mạnh hết hả bác? Mẹ hết, mình giỏi hết con à. Cảm ơn con. Ủa mà bác ngồi máy bay lâu vậy có mệt không bác? Đâu có mệt đâu, quải à. Nhưng mà bác yên tâm đi, kỳ này về dưới quê á, hít thở không khí trong lành ở dưới nè, rồi được ngắm nhìn đồng ruộng xanh bát ngát là con đảm bảo á, thế nào bác cũng khỏe lại liền. Dĩ nhiên rồi, ngồi trên máy bay á, bác tưởng tượng cái khung cảnh nhà quê của mình á nghe, tự nhiên nó nôn hết bạch liền à. Đó cái ruộng này nè, hồi xưa hả tía với bác ba hay ra đây bắt cá lì thia nè, trời ơi vui lắm đó. Rồi xong cái chiều chiều qua đây bẫy chim, trời ơi nhớ hoài luôn nè. Dạ. Mới về tới mà tía hưng phấn quá ha. Chứ sao. Ây trời ơi, về tới rồi kìa, về kìa, về tới rồi kìa. Anh Bảy, anh Seven. Trời ơi. Ủa? Anh Seven ơi. Ai em kêu anh đó. Là sao tôi đâu phải tên đó. Trời ơi, hôm qua em có hỏi rồi, anh Bảy tới nước ngoài gọi là gì, gọi là Seven. À vậy hả. Anh Bảy đó. Dạ. Mà phải thôi, phải gọi anh là Seven thôi, nhận không ra luôn. Phải không? Phong độ quá hả. Dạ. Y như là người nước ngoài vậy đó. Ủa mà anh là người nước ngoài vậy mà. Ông ơi, lẹ lên, ông Seven về rồi nè. Anh Bảy. Anh ba. Trời ơi, khỏe, chào khỏe, ba. Khỏe. Khỏe quá, mừng. Thôi, vô. Ha. Thôi vô. Vô, vô, vô. Vô, vô, vô.